Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Là nguyên thủ của một quốc gia, không chỉ đời sống, sở thích, mà ngay cả đến những bữa ăn của các vị lãnh đạo cũng thường được người khác để ý đến. Bên cạnh những bữa ăn xa xỉ với các nguyên liệu được nhập khẩu hay những chai rượu quý, thì vẫn có những bữa ăn bình dị và gần gũi đến mức bạn không nghĩ nó sẽ xuất hiện trong bữa ăn của nguyên thủ quốc gia. Những hình ảnh ngồi quán ven đường hay chờ xếp hàng là rất hiếm hoi. Thế nhưng vẫn có nhiều vị lãnh đạo vẫn đang thực hiện điều đó. Hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua những bữa ăn gây kinh ngạc của các nguyên thủ quốc gia như Mỹ, Triều Tiên, Trung Quốc sẽ như thế nào nhé. Tổng thống Mỹ là một lãnh đạo quyền lực nhất thế giới. Những tưởng vị Tổng thống Biden sẽ có một cuộc sống xa hoa với những của ngon vật lạ. Ấy thế mà ông lại có một cuộc sống ít ai ngờ tới. Dù đã 80 tuổi, nhưng các bác sĩ vẫn nhận định rằng ngài Biden vẫn đủ sức khỏe để đảm nhiệm vai trò hiện tại. Mọi thứ đều bắt nguồn từ lối sống bình dị và vô cùng lành mạnh. Mỗi buổi sáng, ông thường bắt đầu với một ly cà phê để khởi động cho ngày mới. Bữa trưa yêu thích của Biden là súp và salad. Thường là salad rau thái nhỏ ăn kèm với gà nướng. Ông cũng thích nước cam, Gatorade và Coca không đường. Biden còn nổi tiếng là người thích đồ ngọt, không thể không kể đến kem. Ứng cử viên đảng Dân Chủ tự nhận mình là người yêu kem chính hiệu và thích ăn kem hơn mọi thứ trên đời. Trong một lần ăn, ông có thể ăn số lượng kem bằng 3 người cộng lại. Dù là đi đến đâu, chỉ cần có cơ hội, dù cho là đang ghi hình trực tiếp, ông cũng sẽ thưởng thức ngay món kem mát lạnh này. Ngay cả thư ký báo chí Nhà Trắng cũng từng chia sẻ về sở thích này của ông và cho biết vị kem mà vị tổng thống này thích nhất chính là loại kem có rắc hạt sô-cô-la. Sở thích ăn kem của vị tổng thống Mỹ Joe Biden nổi tiếng đến mức một trong những trường đại học hàng đầu đã cho ra mắt một loại kem mới mang tên ông. Không chỉ Biden mà cựu tổng thống Donald Trump cũng là một người có bữa ăn vô cùng gần gũi. Món ăn sáng ưa thích của ông là thịt xông khói, trứng ốp kỹ, ngũ cốc hoặc bánh muffin. Đặc biệt, khác với nhiều nguyên thủ khác, Donald Trump có một thói quen ăn uống rất kỳ lạ. Cả ngày, ông Trump cũng thường ăn rất ít, bởi cho rằng nếu ăn quá no thì sẽ khó làm việc hiệu quả vào buổi chiều. Và vì thế, bữa ăn tối của ông lúc nào cũng thịnh soạn nhất. Bữa ăn ưa thích của ông là chiếc pizza cỡ lớn, khoai tây chiên hay thức ăn nhanh của các thương hiệu nổi tiếng ở Mỹ. Bên cạnh đó, mặc dù xuất thân là một thương nhân, phải đi tiếp khách tiệc tùng thường xuyên, nhưng ông Trump tuyệt đối kiêng bia rượu. Ông cũng không bao giờ uống trà hay cà phê để giúp tỉnh táo, mà thay vào đó là nước ngọt có ga, đồ uống yêu thích của ông. Thậm chí bạn có thể chưa biết, thời còn tại vị, trong phòng làm việc của ông còn có một hộp gỗ với chiếc nút đỏ đặc biệt. Thứ chỉ có công dụng duy nhất là gọi nước ngọt cho vị tổng thống. Nhắc đến các vị tổng thống Mỹ và những bữa ăn, hẳn các bạn còn nhớ rất rõ hình ảnh cựu tổng thống Obama ngồi ăn bún chả, uống bia tại một quán ăn bình dân ở Việt Nam. Ông là một vị nguyên thủ gắn liền với sự gần gũi. Có lẽ chẳng có ai như ông khi thường xuyên được bắt gặp khi đang thưởng thức bữa ăn tại những hàng quán cực kỳ bình dân ở địa phương. Thậm chí cách ăn uống bình dị của ông đôi khi còn khiến người xem phải nuốt nước bọt vì quá ngon. Lãnh đạo tối cao Triều Tiên Kim Jong-un được xem là vị lãnh tụ tối cao của người dân Triều Tiên, được tôn thờ với niềm tin to lớn. Do đó mà dường như mọi hoạt động của ông cũng đều nằm trong sự bảo vệ chặt chẽ. Để tránh trường hợp có kẻ ngộ sát qua đường thực phẩm, những món ăn của Kim Jong-un thường được nếm thử trước bữa ăn 1 tiếng để đảm bảo độ an toàn. Khi đi ra ngoài hay tham dự hội nghị trên thế giới, bạn sẽ chẳng bao giờ có thể bắt gặp được hình ảnh Kim Jong-un đang ngồi ở một hàng quán địa phương nào. Bởi nếu không ăn ở những nhà hàng cao cấp, sang trọng, thì ông luôn có một đội ngũ nấu ăn riêng với những nguyên liệu đã được chuẩn bị ở quê nhà. Thậm chí là mang theo cả toilet nếu muốn. Mặc dù thái độ của ông với các quốc gia châu Âu không mấy tốt đẹp, thế nhưng vị nguyên thủ này lại rất thích những món ăn ở trời Tây. Bò bít tết Kobe, sushi và phô mai Emmental hảo hạng là 3 trong số nhiều món ăn ưa thích của ông. Trong khi người dân ở Triều Tiên vẫn còn nhiều nơi thiếu thốn thực phẩm, thì đất nước này lại từng cử cán bộ sang Thụy Sĩ với nỗ lực học nghệ thuật làm phô mai để chế biến cho vị lãnh tụ. Song hiệu trưởng trường này đã từ chối lời đề nghị. Bên cạnh đó, không chỉ món ăn yêu thích mà tất cả các món được đưa lên cho vị lãnh tụ này đều có nguồn gốc rõ ràng, các nguyên liệu nổi tiếng như thịt lợn Đan Mạch, trứng cá muối Iran, dưa hấu Trung Quốc, thịt bò Kobe, cà phê Brazil đều được nhập khẩu trực tiếp từ các nước sản xuất.
Không có số liệu chính xác ngân sách dùng cho việc này, nhưng con số ước tính có thể lên tới cả triệu đô cho mỗi lần nhập kho. Chưa dừng lại ở đó, là một người sành rượu, Kim Jong-un đã chi khoảng 30 triệu đô la, khoảng 700 tỷ đồng hàng năm để nhập khẩu rượu chất lượng cao về Triều Tiên, để sử dụng hoặc sưu tầm theo sở thích. Chủ tịch nước Việt Nam. Nếu nói về sự bình dị trong những bữa ăn, có lẽ đứng đầu danh sách phải kể đến những vị lãnh đạo của nước Việt Nam chúng ta. Họ có những lối sống, sở thích không khác bao người dân, cũng thích ăn phở và uống cà phê. Nhân dịp đến thăm Tokyo, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã cùng quan chức Việt Nam và các lãnh đạo của thành phố này ghé thăm một tiệm bánh mì do hai anh chàng Việt Nam khởi nghiệp trên đất Nhật. Không chỉ giới thiệu về món ăn thân quen này, vị lãnh đạo còn giới thiệu thêm nhiều món ăn khác như phở, gỏi cuốn, mì Quảng với những món ăn dân dã và khiến thực khách nghĩ ngay đến Việt Nam. Để tìm hiểu về đời sống của người dân, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang cùng vợ đã ghé thăm một quán cơm 2.000 dành cho người nghèo. Tại đây, ông cùng vợ đã hỏi thăm và nói chuyện rất nhiều với bà con xung quanh, vui vẻ dùng cơm với mọi người. Sau bữa ăn, ông đã quyên góp một số tiền lớn nhằm hỗ trợ quán ăn có thêm kinh phí cho hoạt động của mình. Trong thời gian còn tại vị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã không ít lần cùng đoàn thanh tra ghé vào những quán hàng bình dân để dùng bữa với những món ăn quen thuộc. Thậm chí, ông còn tự trả tiền ăn cho đoàn và mua một số thực phẩm mang về làm quà biếu. Bên cạnh đó, vị lãnh đạo từng khiến người dân ấn tượng khi chiêu đãi hai đội bóng nam nữ đã đạt huy chương vàng mùa giải SEA Games 30 và thực đơn lại vô cùng quen thuộc với những nguyên liệu đậm chất Việt Nam, tạo nên sự đoàn viên ấm cúng, gần gũi, thân tình như bữa cơm gia đình cho những người con xa quê. Ông cũng từng ghé thăm một công ty ở Đồng Nai để cùng dùng bữa với các công nhân. Có lối ăn uống bình dị là vậy, nên khi đón tiếp những nguyên thủ quốc gia khác, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã vô cùng chu đáo và tinh tế. Nhìn vào thực đơn tiếp đãi Tổng thống Mỹ Donald Trump, bên cạnh những món ăn xa xỉ như cua hoàng đế, bò wagyu, gan ngỗng, vị nguyên thủ Việt Nam còn không quên lồng thêm những món ăn mang bản sắc quê hương như nem Hà Nội, chả cá, xôi bọc lá sen, góp phần quảng bá ẩm thực Việt ra thế giới. Tổng thống Nga Putin. Nếu tìm ra một vị tổng thống có lối sống ăn uống lành mạnh và đam mê thể thao, thì không ai khác chính là ông chủ điện Kremlin. Ở tuổi 70, nếu là người bình thường, họ đã có những dấu hiệu của tuổi già. Nhưng Vladimir Putin, vị tổng thống của nước Nga, lại có một cơ thể khỏe mạnh, vẫn có thể cưỡi ngựa, lái xuồng như bao thanh niên trẻ, ít gặp phải vấn đề về sức khỏe, dù phải luôn bận rộn với các cuộc họp và xuất hiện trước công chúng. Lý do có lẽ nằm ở chế độ ăn uống đơn giản nhưng rất nghiêm ngặt của ông. Theo chia sẻ của người vợ cũ, bà Lyudmila Putina ưa thích các thức ăn tốt cho sức khỏe như cà chua, dưa chuột, rau diếp và nhiều loại rau quả khác, thay vì các loại thức ăn chế biến sẵn. Bữa sáng của ông thường là các loại cháo, sữa lên men và một chút mật ong. Vào những ngày nghỉ, ông thường đi câu cá và rất thích thưởng thức chính những thành quả mình có được. Trong những chuyến công tác, ông thường chọn những món ăn bình dân và không có một sự đắt đỏ nào, như salad, súp cá. Thậm chí, để tiết kiệm thời gian suy nghĩ lựa món, vị tổng thống này thường chỉ đến dùng bữa tại một nhà hàng quen thuộc và chỉ gọi đúng một phần đồ ăn từ ngày này qua ngày khác. Đến mức nhiều người phải đua rằng nếu mở nhà hàng chỉ để bán cho tổng thống, họ chắc sẽ lỗ chứ không có lời. Thế nhưng nhìn bề ngoài, Tổng thống Putin có vẻ là một người ăn uống đơn giản, không ưa cầu kỳ. Nhưng theo những gì bà Putina tiết lộ, hóa ra ông Putin lại là một người khá là kỹ tính trong từng thực đơn. Tất cả các đồ ăn trước khi được đem tới phục vụ cho Tổng thống Nga đều phải bị giám định kỹ lưỡng. Ông Putin thậm chí còn có cả một đội ngũ chuyên nghiệp, chuyên thử đồ ăn trước giờ dùng bữa. Khi đi ăn ở nhà hàng, các trợ lý của ông Putin cũng luôn chuẩn bị một bộ bao gồm các loại gia vị, kem nước uống, khăn ăn dành riêng cho Tổng thống, chứ không sử dụng các loại có sẵn ở nhà hàng. Thủ tướng Singapore. Năm 2014, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long từng gây xôn xao khắp các trang mạng khi hình ảnh ông đứng xếp hàng chờ mua gà rán được truyền tải mạnh mẽ. Ông mặc trên người trang phục bình thường như mọi người xung quanh,
Nếu là du khách, họ sẽ không thể tin ông là thủ tướng. Không chỉ vậy, vào ngày thường, nhiều người từng bắt gặp vợ chồng thủ tướng cùng nhau đi tàu điện ngầm hay những phương tiện công cộng thay vì đi xe riêng. Thậm chí khi tiếp đón thủ tướng Ấn Độ, ông cũng tiếp đãi vị khách quý tại một nhà hàng bình dân kiểu Ấn tại Singapore. Sự gần gũi ấy đã tạo nên một vị thủ tướng bình dị và được mọi người kính nể. Có thể nói, người dân Singapore đang rất hạnh phúc khi có những người lãnh đạo vô cùng tài ba, đồng thời cũng là người dành hết sức mình để xây dựng chính sách, thực hiện công tác để nâng cao đời sống của người dân ngày càng tốt hơn. Tharman Shanmugaratnam hiện đang là vị tổng thống đương nhiệm của đất nước này. Ông là người dường như đã dành cả đời cho các công tác thiện nguyện và được người dân yêu mến vô cùng. Ông thường xuyên tham gia vào các hoạt động xã hội cho người nghèo, người già neo đơn, cùng họ nói chuyện, cùng họ ăn cơm. Có lẽ với ông, việc có thể cùng người dân ăn cơm còn vui vẻ và hạnh phúc hơn việc ngồi ăn trong nhà hàng sang trọng. Chủ tịch Tập Cận Bình. Ở Trung Quốc, không một người nổi tiếng nào có thể qua mặt được Chủ tịch Tập Cận Bình về mặt tăng doanh thu cho các quán ăn cả. Bởi lẽ, chỉ cần ông ăn món ở tiệm nào, nó cũng sẽ lập tức trở thành trend và được mọi người tìm kiếm. Nhà hàng Queen Fan đã được nhiều người tìm đến sau khi Chủ tịch Tập Cận Bình ghé dùng bánh bao và vài món khác. Làm được điều đó, một phần cũng xuất phát từ những bữa ăn bình dị của ngài Chủ tịch. Ông thường xuyên xuất hiện và dùng bữa tại các cửa hàng, nhà hàng bình dân, phù hợp với túi tiền của đa số người dân. Thậm chí, nhiều nhà hàng còn lấy tên ông để đặt cho các suất ăn mà ông từng ăn. Kể từ đó, chỉ cần gọi món tên ông, người bán sẽ biết họ đang muốn ăn những món mà Chủ tịch từng ăn. Dù đi đâu, du lịch hay công tác, ông Tập vẫn luôn có những bữa ăn hết sức bình dị. Và ông cũng thường tự tay thử món các nền ẩm thực khác khi tham quan những làng nghề truyền thống trên thế giới. Tổng thống nghèo nhất thế giới. Quãng thời gian làm tổng thống, George Mujica từng được xem là vị tổng thống nghèo nhất thế giới, với phong cách sống khác biệt hoàn toàn với các vị nguyên thủ khác trên thế giới. Sau khi đắc cử vị trí cho người đứng đầu cả nước Uruguay, ông lại từ chối chuyển đến dinh tổng thống sinh sống, thay vào đó là cùng gia đình ở trong một nông trang nhỏ ở ngoại ô thủ đô, nơi thậm chí còn không có nguồn cung cấp nước từ trung tâm. Chủ nhân phải đi lấy nước từ giếng. Khi nhiều người chi tiền vào các loại thực phẩm xa xỉ để thỏa mãn nhu cầu ăn uống, thì ông lại chọn con đường ăn chay trường để tiết kiệm chi phí. Và trong suốt 5 năm nhiệm kỳ, Jones đã dành 90% tiền lương cho công việc từ thiện và các nhu cầu của xã hội. Do đó, thu nhập hàng tháng của ông chỉ nằm ở mức lương trung bình toàn quốc, không khác các người dân bình thường là bao. Thậm chí, ông còn từ chối nhận khoản lương hưu được nhà nước hỗ trợ vì cho rằng nó không cần thiết. Khi bị so sánh với nhiều vị tổng thống khác, ông Joe cho rằng ông vẫn sống tốt với những gì mình đang có và vui vì điều đó. Thủ tướng Canada. Đương mệnh danh là nguyên thủ đẹp trai nhất thế giới, Thủ tướng Canada Justin Trudeau khiến hội chị em phải đổ gục khi lên nắm quyền chỉ mới 43 tuổi. Cộng với vẻ ngoài điển trai như một tài tử, sở hữu hình thể đáng mơ ước với chiều cao gần 1m9. Ông là một người yêu thích thể thao và thường xuyên tập luyện nhiều bộ môn, từ quyền Anh cho đến yoga. Để duy trì một sức mạnh cơ bắp và trí óc để làm việc, ngài thủ tướng thường áp dụng rất nhiều chế độ nghiêm ngặt. Nhưng thực tâm, ông vẫn là một người cực kỳ yêu quý và đánh giá cao về các món ăn độc đáo của địa phương. Hầu hết, ông sẽ ghé thăm ẩm thực đường phố ở những nơi ông tới. Như trong lần đến Singapore, ông đã đến trung tâm ẩm thực Adam Road để thưởng thức những ly nước chanh ở đây. Không chỉ vậy, ông còn thân thiện nói chuyện với mọi người ở đây. Dường như trong mọi lễ hội ẩm thực mà ông từng tham gia, không có món ăn nào mà ông chưa từng nếm thử. Vừa là cách để ông trải nghiệm, vừa là để khuyến khích người dân lan tỏa nền ẩm thực đa văn hóa đến mọi người. Bạn nghĩ sao về những bữa ăn của các nguyên thủ quốc gia này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video mới. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!